Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bitcoin DK. Xin chia sẻ một số bài viết phân tích về Pi Network trên các diễn đàn. Mọi ý kiến hãy để lại bình luận dưới video. Cần cẩn thận tìm hiểu hướng dẫn chi tiết về trao đổi hàng hóa. Trong khi chờ hướng dẫn chi tiết về trao đổi hàng hóa, cách thanh toán Pi, các bạn tuyệt đối không mua bán Pi, không mua bán tài khoản. Không chắc mở cổng để chuyển từ ví này sang ví khác, vì một số người vẫn nghĩ rằng sẽ được trao đổi trong mainnet kín. Các bạn cần cẩn thận tìm hiểu trước trong mainnet riêng nhạy cảm này. Chuẩn form quy định quốc tế. Giống như một hợp đồng giữa hai bên, bất cứ ai phạm sai lầm sẽ không có cơ hội sửa chữa nó. Vui lòng tuân thủ các điều khoản và giao dịch Pi hợp lệ. Nếu bạn được phép chuyển khoản trong ứng dụng di động của chúng tôi, bạn cũng đồng ý với các điều khoản và điều kiện bổ sung dưới đây. Bạn đồng ý không cung cấp bất kỳ việc bán Pi hoặc bất kỳ dẫn xuất nào của các đơn vị đó do bạn đối với các loại tiền tệ khác trước khi ra mắt mainnet. Mạng Pi. Bạn đồng ý rằng bạn và chỉ có bạn là chủ sở hữu độc quyền của tài khoản này và các đơn vị của Pi liên kết với tài khoản của bạn, và bạn sẽ không chuyển tài khoản của bạn cho một cá nhân, nhóm hoặc thực thể. Các vị trí khác. Bạn đồng ý không tham gia vào bất kỳ giao dịch bất hợp pháp nào bằng Pi. Vi phạm bất kỳ điều khoản nào trong số này có thể dẫn đến việc vô hiệu hóa tài khoản của bạn và mất toàn bộ số dư của bạn, bao gồm bất kỳ đơn vị Pi nào đã từng được chuyển từ tài khoản của bạn. Bạn đồng ý chịu hoàn toàn trách nhiệm trong sự kiện tài khoản của bạn bị vô hiệu hóa, và trong trường hợp số dư Pi của bạn bị hủy và social chain, Pi Network và các nhà phát triển của nó sẽ không chịu trách nhiệm nếu tài khoản của bạn bị vô hiệu hóa, số dư của bạn đã bị hủy, hoặc nếu bất kỳ đơn vị Pi chuyển nhượng nào đã bị tịch thu. Giao dịch P2P có được phép trong thời gian mainnet đóng cửa không? Điều đó có nghĩa là Pioneer có thể chuyển số Pi trong ví cá nhân của mình sang ví cá nhân khác để thanh toán trực tiếp cho giao dịch. Đó là câu hỏi mà tất cả các tiên phong đều rất quan tâm. Câu trả lời là có. Tuy nhiên, các quy tắc sau phải được tuân thủ. Mạng bao gồm sẽ hỗ trợ các hoạt động kinh tế và sự tăng trưởng của hệ sinh thái Pi. Do đó, các giao dịch của Pioneer với Pioneer có thể thực hiện được thông qua Pi Wallet, vì KICS Pioneer sẽ có thể sử dụng Pi Wallet để giao dịch với Pi. Pioneer cũng có thể sử dụng ứng dụng Pi in Pi trên trình duyệt Pi, có thể truy cập mainnet thông qua SDK ứng dụng Pi và API chuỗi trong thời gian mạng đóng. Một ứng dụng trên trình duyệt Pi chỉ có thể sử dụng các API blockchain Pi được liệt kê trong danh sách trắng của tường lửa để tương tác với mainnet. Việc sử dụng Pioneer to Pioneer, Pioneer to App và App to Pioneer giao dịch trong khoảng thời gian mainnet đóng sau đây sẽ được phép trao đổi Pi để lấy hàng hóa và dịch vụ thông qua ứng dụng Pi. Chuyển Pi giữa những người tiên phong cho hàng hóa và dịch vụ. Việc sử dụng sau đây bị cấm: đổi Pi lấy tiền tệ fiat, trao đổi Pi lấy các loại tiền điện tử khác, chuyển đến Pi để có lời hứa trong tương lai về fiat hoặc các loại tiền điện tử khác. Hiện tại, có rất nhiều Pioneer đã nhận được Pi trong ví có sẵn của họ và đã giao dịch. Pi bây giờ là tài sản của bạn và bạn quyết định cách sử dụng nó. Khuyến cáo mọi người nên cố gắng giữ số Pi của mình nhiều nhất có thể. Tại sao? Có rất nhiều giao dịch, trao đổi hàng hóa, mua bán bằng hình thức thu thập số Pi nói chung là giá quy đổi rẻ. Đây thực sự là một mức giá quá thấp. Nó không tương xứng với công sức của mọi người, không tương xứng với tầm nhìn của dự án, không tương xứng với giá trị thực mà Pi sẽ mang lại. Trong video trò chuyện trên Pi 2 đây, chính Nicola đã thông báo mainnet SDK sẽ được phát hành khi có đủ người di chuyển sang mainnet. Mọi người sẽ có thể sử dụng Pi cho các ứng dụng do chính BCT và cộng đồng phát hành. Điều đó có nghĩa là khi số lượng ví nhận Pi đủ lớn, số lượng người tham gia mainnet đủ lớn thì hệ sinh thái sẽ được chuyển từ testnet sang mainnet, và mọi người đều có thể sử dụng Pi trên hệ sinh thái. Hệ sinh thái sẽ bao gồm cả đáp do BCT phát triển và do cộng đồng đóng góp. Ai biết những gì đáp BCT sẽ tự xây dựng và xuất bản. Đó có thể là một điều gì đó rất khủng khiếp mà chúng ta đã chờ đợi, đồn đoán bấy lâu nay. Ngày ra mắt hệ sinh thái cũng là ngày chúng ta biết được giá trị thực của Pi. Và chắc chắn nó không rẻ như 2 ngày qua chúng ta đã thấy trong các giao dịch. Tốt nhất là lúc này mọi người hãy giữ Pi trong ví chờ ngày ra mắt hệ sinh thái. Nếu vậy, bạn chỉ nên thực hiện một vài giao dịch nhỏ để đánh dấu kỷ niệm ngày ra mắt ví mainnet, để thể hiện tình bạn và sự giao lưu. Không ủng hộ hay quảng bá các thông tin, bài viết mua bán Pi để đổi Pi lấy tiền fiat. Hãy đóng góp cho sự phát triển của Pi bằng cách ủng hộ Pi trao đổi hàng hóa dù đắt hay rẻ thì đó cũng là hoạt động tuân theo quy định của BCT, phù hợp với hướng phát triển của Pi. Pi sinh ra để trở thành một loại tiền tệ thanh toán. Việc mua bán Pi thành fiat là vi phạm nghiêm trọng sứ mệnh của Pi. Việc ai đó mở một dịch vụ trung gian thu phí để mua và bán Pi sang fiat là không thể chấp nhận được. Nếu phát hiện những vi phạm như vậy, sẽ khó tránh khỏi những hình phạt nặng về tài khoản. Lợi ích của bạn cũng là lợi ích chung. Vui lòng tuân theo các quy tắc giao dịch. Hành động thông minh. Bảo vệ những đồng tiền Pi quý giá của bạn. Cẩn thận kẻo dính bẫy. Mục tiêu của Pi là ban hành một đồng tiền chung toàn cầu, thực hiện vai trò là phương tiện thanh toán xuyên quốc gia.
Cho dù nó không tham gia vào nhiều mặt như một thể chế chính trị nhưng chắc chắn nó sẽ cần chặt chẽ, cụ thể hơn các mạng xã hội hiện nay, nó cũng cần quy mô bằng hoặc lớn hơn các tập đoàn xuyên quốc gia hiện nay. Vậy mà ngay tại thời điểm này, các nội dung quy định lại chưa có gì cả. Chúng ta có bao giờ tự đặt câu hỏi về điều này không nhỉ? Pi là lợi ích, là tiền tệ, đồng tiền đi liền với khúc ruột không thể vận hành theo kiểu này được. Nó cũng không thể làm hời hợt như các sàn coin trước đây vì Pi là tiền tệ. Trong hệ thống quy định của Pi, nói chung cũng còn rất chung chung, chưa cụ thể, nhưng trong các quy định đó lại có những vấn đề mà Pi có team chỉ đích danh, đó là chỉ cho trao đổi hàng hóa trong mainnet kín, cấm mọi hình thức giao dịch quy đổi ra tiền fiat, quy đổi ra tiền mã hóa khác hoặc thực hiện hợp đồng tương lai để quy đổi ra loại tiền tệ khác. Chỉ cho phép giao dịch hàng đổi hàng trong hệ sinh thái. Chỉ đích danh như vậy nhưng không quy định thế nào được coi là quy đổi ra tiền fiat, thế nào được coi là hợp đồng tương lai, thế nào được coi là giao dịch mua hàng hợp lệ. Mặc dù chưa có quy định chi tiết, vậy tại sao bây giờ Pi có team lại để cho những ví chuyển vào mainnet có thể giao dịch được? Có người còn khoe là đã mua được của ref mình số lượng Pi với giá này, giá kia. Tại sao đưa ra điều cấm mà lại để cái lỗ hổng này? Một lỗ hổng quá hớ hênh mà trẻ con nó cũng có thể lợi dụng để thực hiện việc mua bán Pi thông qua trao đổi hàng hóa trá hình. Tại sao Pi có team lại im lặng? Tại sao chỉ đưa ra mấy quy định chung chung mà không có những hướng dẫn chi tiết? Cho phép trao đổi hàng hóa nhưng lại không quy định thế nào được coi là một giao dịch trao đổi hàng hóa hợp pháp. Một sự kiện quan trọng như thế này mà lại có sự im lặng đến kỳ lạ, nó khác hẳn với các sự kiện trước đó. Liệu có ẩn tình gì ở đây không? Tôi tin rằng bà C Phan hiểu rõ tâm lý cộng đồng lúc này, bà ấy biết rằng thời điểm này diễn biến tâm lý cộng đồng sẽ ra sao. Thậm chí là còn có những đo lường về vấn đề này tương đối chính xác. Trong một thông tin gần đây, Nicola có nói rằng sẽ cố gắng hạn chế tối đa các tài khoản ảo và gian lận. Điều đó cho thấy, Pico Team vẫn quyết tâm thực hiện những triết lý ban đầu đã đề ra. Vậy liệu cái lỗ hổng mà Pico Team đang bỏ ngỏ này có phải là một cái bẫy? Tôi không chắc chắn nhưng chúng ta quan sát, những người ăn xổi chúng ta sẽ thấy, từ lúc Pi chưa thể làm được gì đã thi nhau nghĩ cách ăn gian. Kẻ thì muốn gom, người thì đòi bán, thậm chí có cả những kẻ theo đó ăn tàn, tiếp tay cho ngoại bang tuồn Pi qua biên giới. Lúc Pi chưa có gì còn như vậy, lúc có thể giao dịch và chuyển được thì chắc chắn đội này sẽ làm bậy thôi. Chúng ta không nghiên cứu sâu về dự án chúng ta còn nhận ra điều này. Không lẽ Pico Team là những người xây dựng luật chơi lại không nhìn thấy điều đơn giản này? Tôi cho rằng tất cả những ai chân chính đều nhìn thấy. Chỉ những kẻ bị lòng tham che mờ tầm nhìn hoặc những người có tầm nhìn ngắn mới không nhận ra được điều này. Phải chăng Pico Team muốn làm trong sạch mạng Pi bằng cách tạo ra một cái phễu để thanh lọc những người tham lam, tư duy chộp giật và những người gian lận trong khai thác Pi, đặc biệt là các chủ trang trại đào Pi, các leader của cộng đồng, mượn sức cộng đồng nhưng lại bưng bít thông tin để tư lợi cho riêng mình. Cho dù có phải là cái bẫy hay không nhưng thực sự lúc này mọi việc chưa rõ ràng, chúng ta không nên manh động. Tôi tin rằng để vận hành một cộng đồng mà ở đó gắn liền với lợi ích kinh tế, phải có những quy định chi tiết, cụ thể chứ không thể dựa vào những điều khoản chung chung được. Nếu muốn trải nghiệm hãy thử một số lượng Pi nhỏ nhất có thể, còn lại hãy cứ quan sát, có khi lại có kịch hay để xem. Đừng bao giờ từ bỏ, cho đến ngày mai nụ cười bạn có thể cho ngày hôm nay. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy đăng ký kênh và ấn like để xem các video tiếp theo.